Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Tại đất nước mặt trời mọc, sumo là một biểu tượng văn hóa vô cùng nổi tiếng, là niềm tự hào to lớn đối với người dân Nhật Bản, đưa các chân dài sang đón. Các võ sĩ sumo được tôn vinh như những vị thánh sống. Trong mắt mọi người, họ chính là đệ tử của các thần linh. Chính vì vậy, họ nhận được sự tôn trọng gần như tuyệt đối. Điều đó có thể bạn đã biết, nhưng chắc rằng bạn chưa nghe đến việc các sumo đều là người giàu có bậc nhất. Thế nhưng họ sẽ không bao giờ được lái xe và mặc đồ tự do, hay là không bao giờ để lộ cảm xúc trong lúc thi đấu. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá 15 bí ẩn thú vị về sumo ở Nhật mà ít ai biết nhé. 15. Sumo giàu. Sumo là một trong những nghề mang lại thu nhập khủng, đã tạo ra các không ít đại gia ở Nhật. Tuy nhiên, để được Hiệp hội Nhà nước trả lương theo tháng, thì người lực sĩ phải tích lũy đủ kinh nghiệm, năng lực và thành tích đạt đến cấp bậc Juryo. Số tiền lương hàng tháng mà một lực sĩ Juryo nhận được là hơn 1,1 triệu yên, tương đương 220 triệu tiền Việt. Đối với cấp bậc cao nhất là Yokozuna, hàng tháng một lực sĩ sẽ nhận được số tiền lương lên đến 3 triệu yên, tương đương 600 triệu đồng. Ngoài ra, họ còn nhận được 2 lần tiền thưởng cố định trong năm vào tháng 9 và tháng 12. Mỗi lần thưởng tương đương 1 tháng lương. Chưa hết, còn có những khoản phụ cấp khác, bao gồm phụ cấp địa điểm, phụ cấp công tác, tiền trợ cấp đồ vật, tiền thưởng đồ vật. Đại gia thì chưa chắc là sumo, nhưng sumo chuyên nghiệp chắc chắn là đại gia. (14) Làm vợ sumo. Đối với người dân của đất nước mặt trời mọc, võ đài sumo không chỉ là sân khấu thi đấu, mà còn là nơi chốn linh thiêng. Chính vì sự tôn thờ người dân dành cho bộ môn này, mà các võ sĩ sumo luôn luôn được sự kính trọng và ngưỡng mộ của mọi người. Việc được nâng khăn sửa túi cho võ sĩ sumo là ước mơ của rất nhiều người con gái nơi đây. Trong số đó, không ít các nàng diễn viên, người mẫu nổi tiếng đã lựa chọn nên duyên với võ sĩ sumo. Dù không sở hữu body 6 múi săn chắc như cầu thủ bóng đá hay khuôn mặt thanh tú như tài tử điện ảnh, thì sumo vẫn luôn sở hữu sức hút đặc biệt khiến các thiếu nữ Nhật Bản phải đắm say. Đấy, các bạn đừng hỏi ngoại hình quan trọng đến thế sao nữa nhé. 13. Bữa ăn khổng lồ. Cân nặng lý tưởng của một sumo dao động từ 150 đến 160 kg. Tuy nhiên, không phải sumo nào sinh ra cũng đã có cân nặng như vậy. Để đạt được con số đó không hề đơn giản, duy trì nó lại càng khó hơn. Chính vì vậy, sumo còn có một chế độ ăn nhằm đảm bảo trọng lượng cơ thể luôn ở mức đạt chuẩn. Mỗi ngày họ bắt buộc phải nạp vào cơ thể 20.000 calo để có thể duy trì cân nặng. Do đó, một bữa ăn của một võ sĩ sumo đủ cho từ 5 đến 6 người ăn là bình thường. Nó gồm chủ yếu thịt bò, cá, đậu nành, rau. Sau bữa ăn, họ còn dùng thêm bánh ngọt và kem. (12) Sumo không được lái xe. Sumo sở hữu thân hình to lớn gấp 2 hoặc nhiều lần so với người bình thường. Dù vậy nhưng nó không phải là lý do khiến các sumo bị cấm lái xe ở Nhật Bản. Lý do thật sự lại là vì từng xảy ra một vụ tai nạn xe hơi rất nghiêm trọng liên quan đến sumo. Vì thế mà sau này, Hiệp hội Sumo đã ra điều luật cấm về vấn đề này. Do đó, ngày nay khi đến Nhật, không khó để bắt gặp những chàng trai sumo di chuyển bằng phương tiện công cộng. Tuy nhiên, một nỗi khổ khó nói của sumo chính là cứ mỗi khi đi tàu điện hay phương tiện nào, họ đều phải mua 2 ghế mới có thể ngồi vừa. 11. Luyện tập cực khổ. Bên cạnh chế độ ăn thì chế độ tập luyện của các võ sĩ sumo vô cùng khắc nghiệt. Bề ngoài trông họ có vẻ to béo nặng nề, nhưng đằng sau lớp mỡ ấy lại là khối lượng cơ khổng lồ. Họ bắt đầu luyện tập từ 5 giờ sáng, bất kể thời tiết giá rét của mùa đông. Những bài tập họ trải qua cực kỳ nặng, không thua gì bài tập dành cho quân lính tinh nhuệ của quân sự Mỹ. Áp lực đặt ra cho các sumo là nếu thất bại trong trận đấu sẽ đồng nghĩa với việc cấp bậc rớt hạng. Trong khi đó, họ phải nỗ lực trong thời gian dài mới có thể thăng hạng. Ý chí và sự cố gắng không ngừng nghỉ đã tạo ra sức mạnh khủng khiếp. Một võ sĩ sumo đã chéo sẵn sàng đấu võ và đã hạ gục một cao thủ MMA chỉ trong vài giây ngắn ngủi bằng những cú đấm chí mạng. 10. Tuân thủ lời thề. Các võ sĩ sumo trước khi bước chân vào bộ môn này đều phải tuyên thệ trọn đời gắn bó với sumo. Dù khi giải nghệ cũng không được phép tham gia bất kỳ môn thể thao nào khác.
và không ai được phép phá bỏ lời thề. Đó là một nét văn hóa đặc trưng của đất nước Phù Tang và cũng là điều luật cấm lạ lùng nhất trong giới thể thao. Chiến khống chế cảm xúc. Ngoài những quy định nghiêm ngặt về chế độ luyện tập, các sumo còn phải tự kiểm soát thái độ cũng như hành vi của mình. Trong lúc luyện tập, họ hạn chế nói chuyện và sử dụng động tác để ra hiệu. Dù cho một sumo nào đó tập sai cách thì vẫn không xảy ra bất kỳ tiếng trách mắng nào. Âm thanh phát ra mỗi khi các sumo luyện tập chỉ là tiếng cơ thể của họ đập vào nền đất huỵch huỵch. Trái ngược với hình ảnh to lớn, khổng lồ của mình, các võ sĩ sumo lại thường là những người rất kiệm lời, ít nói. Ngay cả trong thi đấu, dù có thắng hay thua thì họ vẫn giữ vững thái độ bình thản, không biểu lộ cảm xúc quá nhiều. Tuyếp đàn ông bên ngoài mạnh mẽ, bên trong điềm đạm, đích thị là đây. Tám, sumo nữ. Theo quy định trước đây, bất kỳ giải đấu nào cũng không cho phép sự góp mặt của sumo nữ, vì họ cho rằng nó sẽ làm ô uế sân đấu của họ. Nhưng ngày nay quy định đã được nới lỏng, cho phép sumo nữ tham gia thi đấu, nhưng chỉ dừng ở các giải đấu nghiệp dư, chứ không được lên bậc chuyên nghiệp như nam giới. Tuy nhiên gần đây, bộ môn truyền thống này ngày càng có nhiều võ sĩ nữ tham gia. Có thể thấy, môn thể thao này có một vị trí rất quan trọng trong lòng người dân Nhật Bản. 7. Emmanuel Yarbrough. Emmanuel Yarbrough là một võ sĩ sumo người Mỹ, sở hữu cân nặng lên đến 272 kg. Anh từng giữ kỷ lục Guinness cho vận động viên nặng nhất thế giới. Thân hình khổng lồ khiến các đối thủ phải khiếp sợ. Nhưng Yarbrough lại phải nuối tiếc khi để bị gục bởi đối thủ thua ông đến tận 169 kg. Có thể thấy trong sumo, cân nặng không phải là tất cả để làm nên chiến thắng. Khi ông qua đời ở tuổi 51 do suy tim, cân nặng khi đó của ông đạt tới 317 kg, được ghi nhận là võ sĩ sumo nặng nhất thế giới. 6. Phân cấp. Trong môn boxing, các đối thủ sẽ được phân loại theo cân nặng. Nhưng đối với sumo thì không như thế. Nó không quan tâm đến cân nặng, mà chỉ quan tâm đến thành tích để phân hạng. Dù cho võ sĩ nặng 100 kg, vẫn có thể đối đầu với đối thủ nặng 200 kg. Trong sumo, bao gồm 6 cấp bậc thi đấu chuyên nghiệp, từ cao đến thấp, bao gồm Makuuchi, Juryo, Makushita, Sandame, Jonidan và Jonokuchi. Chúng sẽ là thước đo đánh giá năng lực, kinh nghiệm và thành tích của các võ sĩ. Quyền lợi và tiền lương sẽ tăng dần theo cấp bậc. Năm. Trang phục. Trong khi các vận động viên thể thao có thể tự do lựa chọn trang phục trong lúc luyện tập hay khi không tham gia giải đấu, còn sumo thì không được may mắn như thế. Họ không được phép diện trang phục theo ý thích, dù bất cứ lúc nào và ở bất kỳ đâu. Dù trong các sinh hoạt đời thường, sumo luôn phải búi tóc theo kiểu samurai thời Edo và mặc trang phục truyền thống. Mỗi cấp bậc trong sumo sẽ có kiểu búi tóc kèm với trang phục khác nhau. Vì vậy bạn có thể dễ dàng nhận ra nếu họ có mặt tại các địa điểm công cộng. 4. Lò luyện sumo. Lò luyện sumo là nơi đào tạo và huấn luyện ra các võ sĩ sumo từ khi còn là trẻ em. Nhiều cậu nhóc ở các độ tuổi khác nhau đã dành hàng tiếng đồng hồ luyện tập tại các võ đường với mong muốn trở thành sumo chuyên nghiệp trong tương lai. Những đứa trẻ quyết tâm đi theo con đường chuyên nghiệp buộc phải nghỉ học từ năm 15 tuổi và sống trong một cộng đồng có kỷ luật nghiêm ngặt, từ kiểu tóc cho đến chế độ ăn uống. Trầy xước da hay chấn thương là những điều thường xảy ra trong các buổi luyện tập. Thậm chí có một số lò luyện vì muốn học viên đạt chuẩn cân nặng mà bắt những đứa trẻ đến mức bội thật buồn nôn. Để đạt được hào quang trên sân khấu, người võ sĩ sumo đã phải trải qua quá trình khổ luyện từ rất sớm mà không phải ai cũng có thể chấp nhận đánh đổi. 3. Tuổi thọ. Bởi vì quá trình luyện tập với cường độ cao, chế độ ăn uống không lành mạnh và vô vàn những chấn thương từ việc luyện tập và thi đấu, mà tuổi thọ của các sumo thường không cao. Các sumo dễ mắc phải các bệnh liên quan đến tim mạch, tiểu đường do dung nạp lượng thức ăn khổng lồ. Dù được chăm sóc sức khỏe thường xuyên, nhưng tính chất nghề nghiệp cũng chỉ cho phép tuổi thọ trung bình ở sumo là khoảng 60 đến 65 tuổi mà thôi. 2. Nghi lễ rải muối.
Nghi lễ rải muối trên sàn đấu dành cho các võ sĩ Nhật Bản sẽ thay cho lời tuyên bố bắt đầu trận đấu. Đây được coi là một phong tục tập quán thể hiện sự thuần khiết cũng như sự trong sạch trước giờ bắt đầu thi đấu. Nghi thức được diễn ra một cách trang trọng, được xem như là tấm bùa may mắn nhằm xua đuổi tà ma, ác quỷ để bắt đầu trận đấu. Hứa hẹn nhiều điều thú vị và hấp dẫn. Các võ sĩ sumo sẽ ném những vóc muối rải trên khắp sàn đấu với mục đích tẩy uế võ đài, xua đuổi những điều không may và chứng minh rằng mình trong sạch. Ngoài ra còn thể hiện mong muốn sẽ không bị thương sau trận đấu. Chính vì vậy, rải muối là hình ảnh quen thuộc, không thể thiếu mở ra những trận đấu đầy kịch tính tại Nhật Bản. Một, điều luật trong thi đấu. Bên cạnh sự tập luyện và chế độ ăn uống khắc nghiệt, các võ sĩ sumo còn phải tuân thủ những luật lệ mà bộ môn này đặt ra. Trong số đó phải kể đến những quy định thú vị như là anh em họ hàng hoặc võ sĩ cùng trại huấn luyện không được thi đấu với nhau. Sumo phải nuôi tóc dài và búi lên, không được phép lái xe, phải cao trên 1m72 và phải mặc trang phục dựa theo cấp bậc của mình. Nếu không tuân thủ luật lệ, sumo có thể bị phạt tiền hoặc nặng hơn là cấm thi đấu. Đây quả thật là bộ môn vừa khổ mà lại vừa khó. Sự thật nào về sumo khiến bạn thấy ấn tượng nhất? Hãy cùng chia sẻ với mọi người xuống phần bình luận bên dưới. Và đừng quên like và subscribe kênh để khám phá nhiều điều thú vị khác. Thế giới hôm nay chào tạm biệt và hẹn gặp lại!